Thủy. Xin trân trọng giới thiệu Arahang sama Sambuddho Bhagava Buddhang Bhagavantang Abhivade Viswakhato Bhagavata Namo Namah Namasa Visuvatipano Bhagavato Sāvaka Sangho Sanghang Namāti Samanta Cakavale Sumanda Rekantu Diwata Satamang Munirajasa Solantu Sakamakadam Thamma Sawanakalo Ayam Padanta Thamma Sawanakalo Ayam Padanta. Có Bồ Đề trang nghiêm thiện tịnh thắng thiên ma và tứ trục trục, con xin lạy tất đại cùng rồi vô vi trí tận cùng thế gian. Bát chánh đạo con đường chánh giác đưa chúng sinh vượt thoát bờ mê. Con nay một niệm quay về quy y chánh giáo Bồ Đề tự tâm. Tăng là bậc hiền hòa hiến tịnh thắng trời lao đạo bảo biên thành độc căn tịnh nạn vô sinh tư cung cao thượng phước lành thế gian. Chúng đệ tử xin thành kính đảnh lễ Phật bảo, xin thành kính đảnh lễ Pháp bảo, xin thành kính đảnh lễ Tăng bảo. Nguyện nhờ mỗi được Tam bảo xin hàng gia hộ để chư tôn đức tăng với tôn nữ của chư Phật tử luôn được khai nạp trong chánh pháp. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Thưa toàn thể đại chúng chư Phật tử, hôm nay có cái duyên lành chúng tôi gặp lại quý vị ở trong cái thời pháp của mùa Vu Lan Báo Hiếu một lần 2556 tại chùa Phật Bảo. Kính thưa quý vị, về cái chuyện hiếu thì chúng ta đã được nghe rất là nhiều lần ở trong kinh văn, cũng như là được chư tôn đức tăng thuyết giảng. Hôm nay cũng không phải cái chuyện đó, nhưng chúng tôi sẽ không nói lên những cái bài thơ, bài văn hay để chúng ta khóc, để chúng ta nổi lòng, mà chúng tôi muốn nói về chúng ta hiểu về cái chữ hiếu, hiểu và cảm về cái chữ hiếu như thế nào. Bởi vì quả thật ở trong cuộc đời này, kính thưa quý vị, ai cũng là có cha có mẹ, ai cũng sẽ là từng là người được nuôi lớn, được đổ dày trong tình thương của cha của mẹ. Vận dụng Pháp Quốc Kinh có câu dạy rằng mẹ cha phụng dưỡng vui thai, sa môn phụng dưỡng được gài vui hơn, vui thai phụng dưỡng thánh nhân, thế gian tắm độ nguồn ân suối lành. Đây là câu Pháp Quốc Kinh dạy cho ta cái sự phụng dưỡng cha, cái sự phụng dưỡng mẹ. Và thế nào là cái sự phụng dưỡng cha, cái sự phụng dưỡng mẹ? Kính thưa quý vị, ở trong cuộc sống này chúng ta phải nên lo đi những cái việc tâm tư tình cảm, những cái việc làm ăn, những cái kế sinh nhai, nhưng ít có bao giờ chúng ta biết đến người cha người mẹ. Mà quý vị biết là nợ tình ai? Tại sao mà mẹ mình lại
đâu thôi. Bởi vì tất cả chúng ta khi lớn lên thì kính thưa quý vị, chúng ta đi học, chúng ta lớn lên rồi chúng ta có gia đình, có vợ, có chồng. Và sau khi có vợ, có chồng rồi, chúng ta có những người con. Sau khi có những người con rồi chúng ta có những người cháu. Và cứ thế cuộc đời này chúng ta lo cho con, có vợ, có chồng, chúng ta lo cho vợ, cho chồng, cho con, cho cháu. Và có một lần chúng ta mới lo cho người cha người mẹ. Có phải mùa Vu Lan báo hiếu mới là chúng ta nhớ về cha, nhớ về mẹ để cầu Phật nguyện? Chúng ta nhớ tình thương của cha của mẹ thì đông đầy và đổ dài cho ta, nhưng tình của ta đối lại với mẹ với cha thì nó chỉ là thời gian. Chúng tôi nói một thời gian như thế nào khi chúng ta gặp được cha, khi chúng ta gặp được mẹ, hay khi chúng ta gọi là có điều kiện, sự kính thú vị, cái sự phụ dưỡng hay cái sự chăm sóc hay cái sự kính lễ đối với cha mẹ không phải là đời chúng ta có cái điều kiện. Trong tất cả các cái việc thiện việc lành, trên tinh thần của người đệ tử ở trong bài kinh Sơ Lô Hoa Đản thì Đức Phật này dạy: người nào mà biết kính dưỡng, biết tôn trọng cha và mẹ ở trong gia đình đó, biết tôn trọng cha, biết tôn trọng mẹ, biết nhớ cha, biết nhớ mẹ, biết kính dưỡng đến các bậc sa môn và la môn, biết kính các đàn hàng huynh trưởng, thì trong gia đình đó sẽ được an lành, mà chúng ta thường gọi là trời thương đất tưởng. Kính thưa quý vị, cái trời thương đất tưởng của cái tinh thần kinh văn rất là lớn. Không phải chỉ có một ngày trong một năm của mùa Vu Lan là ngày 14 hoặc là ngày 15 mà chúng ta đến với mẹ. Cũng như dỗ quả như vậy quý vị, chúng ta cúng chỉ cúng có một ngày, mà cũng mô Phật có còn hơn không. Nếu như sự thật một ngày đó là ngày dỗ của cha mẹ quý vị có thật sự hôm nay là ngày mất của mẹ mình, ngày mất của cha mình, không phải như vậy không? Hay là chúng ta có một lý sự này, chúng ta có một lý sự nọ để chúng ta quên đi? Thì như thế này chúng ta đã nói, thì bởi vì mình lo cho những người con, người cháu của mình, thì mình quên đi cha, quên đi mẹ mình, thì rồi cuộc đời vai trả này cần ai này, cháu mình, con mình, mai mốt nó cũng sẽ quên mình. Mà trong cuộc đời này, kính thưa quý vị, nhà thơ Trần Công Ảnh có dạy cái câu mà rất là hay mà chúng ta phải nhớ: từ thuở lớn con vui cuộc đời vô bể, có ít lần báo đáp thăm anh. Con làm ngọc trong vô vàng máu lệ, khi quay nhìn tóc mẹ đã phù vân. Tóc mẹ bạc như bán dáng thôi đầu núi, nhát mẹ gầy như vẻ hạt trăm năm. Biết bao đêm trong đẹp khuya để tuổi, ôi cái người sao cứ mãi ăn năn. Khi chúng ta nhớ tới cha, nhớ tới mẹ ta, thì mẹ cha ta đã khuất núi rồi. Có nhiều người nói rằng bởi vì mình không có điều kiện để mình giúp cho cha, giúp cho mẹ. Có phải vậy không quý vị? Đối với cha mẹ là thi ân mà không bao giờ có cái sự cầu báo bao giờ cả. Bởi vì cha mẹ, cái hạnh phúc cao cả nhất. Vì sao mà Đức Phật này dạy mà Ngài gọi rằng mẹ cha là Phạm Thiên, là tiên sư ban đầu, là bậc đáng cúng dường? Tại sao quý vị? Và mẹ cha được cái ân đức của Phạm Thiên, đó chính là luôn lúc nào cũng có một tấm lòng ban rãi trong người con mình và không bao giờ cầu báo đáp. Và như thế thì sẽ như vì vậy cha mẹ được cái ân đức rất là cao cả. Mà người ta nói rằng là cha mẹ tại tiền nhưng Phật tổ tại thế. Tại sao như vậy? Bởi vì kinh văn dạy rằng ma tăng túc bách hà năng, tức là sự phụng dưỡng cha, sự phụng dưỡng mẹ, hay là sự kính lễ cúng dường cha mẹ, đó chính là phúc lành cao thượng.
hay là gặp cái thời mạt Pháp mà chúng ta biết chăm sóc, biết cung kính phục vụ đến cha mẹ như là chúng ta cũng dường đến Phật. Bởi vì quả thật con người ít bao giờ biết được cái hiếu, cảm được cái hiếu. Thì cái chuyện hiếu chúng tôi có nói ở đây không phải là chúng ta đến với cha, đến với mẹ bằng cách tức là chúng ta đem một chai dầu đến để soi sức cho cha mẹ, hay là mua cho mẹ một cái áo, cái quần, một cái áo mới. Kính thưa quý vị, hay là một cành bó cành hoa nhân ngày của mẹ, đó là hình bóng rất là tốt, đó là hình rất là hay, quả thật. Nhưng có ai nhớ rằng, có ai biết rằng chúng ta không thể dám hy sinh tâm tư tình cảm đến cho người vợ, người chồng, người bạn của chúng ta, người yêu của chúng ta, nhưng chúng ta không bao giờ chúng ta gửi đến với cha cho mẹ cái tình cảm, tình thương đó. Và chính vì không gửi đến như vậy mà chúng ta sẽ đau khổ trong cuộc đời này. Kính thưa quý vị, chúng tôi đọc và gửi tặng cho quý vị một cái bài thơ mà ở trong đó nó cũng chứa đựng hàm tận rất là nhiều. Con ơi mẹ cần chi, mong con ứng xử trong khi mẹ còn, cho đúng bộ phận là con, là gương sáng để con soi vào, cho dù sức khỏe thế nào. Tuổi già tất phải dựa vào con thôi, nuôi con trải nghĩa cho đời, chỉ mong thấy được những lời thân thương. Cuộc đời vất vả trăm đường, đắng cay nhẹ dịu ngọt đường phần con. Năm qua tháng lại mỏi mòn, ngược xuôi vất vả nuôi con lớn dần. Ầu ơ nước mắt trong ngần, mẹ tràn ngập cả mọi phần ẩm hiu. Giờ đây tuổi đã xế chiều, chỉ mong có nhớ những điều Phật răn. Còn khi ở khúc núi non, chỉ cần con khóc nghĩ non làm gì. Ngày đổ cũng chẳng cần chi, là mong độ lớn mai đi cũng rồi. Chỉ cần lúc sống này thôi, con cha mẹ con thời nhớ ghi. Chẳng cần quà biếu là chi, rất cần thăm hỏi bởi vì cô đơn. Ân cần tỏ tấm lòng son, như miếng trầu đắng, như ngón tay mời. Nhưng quả phải nhớ lấy lời, dù là cao quý ngàn đời con ơi. Cuộc đời thì ác đấy thôi, nhớ gói mấy quả mẹ thời an vui. Chúng ta thấy một bài thơ đã nói hết lên được những tấm lòng của con người. Chúng ta đợi cái ngày cha mẹ chúng ta rồi chúng ta mới là con cao cổ đầy, hay là ngày cha mẹ mất rồi chúng ta mới tổ chức cái tang lễ hết sức là lớn lao. Là như thế, mong cao cổ đầy là như thế, quả thật cúng đó để cho đùi mà hôn. Mà tuổi già của cha mẹ, tức là tuổi già của cái sự hiểu và thương. Hiểu cha, hiểu mẹ đã già rồi, hiểu cha, hiểu mẹ đã không còn sức khỏe nữa. Vì giờ dựa vào đó, dựa vào con. Nhưng điều kính thú vị, biết bao nhiêu trong đẹp như lệ tuổi của cái người sống mãi ăn năn, chúng ta đã quên đi cái kỷ niệm ân tình đó, quên đi cái kỷ niệm ân tình đó, và cứ thế là nó phai cả. Và đến khi chúng ta có được tiền, có được của, có được danh vọng, sự nghiệp trong cuộc đời, cha mẹ còn ở không? Lúc đó bởi vì cho nên quý vị cúng với cái nhà nào mà làm lễ lớn lao thì xã hội sẽ cho rằng đó là quan hệ. Cái bà này, ông này chắc là có phước, nhưng hiểu tinh thần Phật quả thì quả là cái người con này chưa chắc là điểm thảo tốt hay đâu. Mà có một số người quý vị họ còn mượn cái xác cha xác mẹ để ô trơn tăng thế của mình nữa. Dạ. Chứ tu chỉ cần cái gì? Chỉ cần một lời hỏi thăm cũng là khó. Chúng tôi thấy nhiều người nói chuyện với người bạn, nói chuyện với người thân của họ, người mà thích người thương bỏ cả thời gian 1 tiếng 2 tiếng đồng hồ. Mà chúng tôi thường gọi cái là nấu cháo điện thoại đi. Họ nấu cháo điện thoại, cái văn tự bây giờ cái là nấu cháo điện thoại. Nhưng có ít lần chúng ta gọi về quê xa hỏi cha hỏi mẹ khỏe không, hay là mẹ sức khỏe như thế nào. Có thực tế đó quý vị, ở từ nơi xa đó cha mẹ mong mình có một cái lời hỏi thăm, mong mình có một cái tiếng, một cái sự chăm sóc.
không có được, chứ đừng nói chi là việc làm. Mà việc làm và lời nói cũng không có được, chứ đừng nói chi mà gọi là một món quà. Đây là nói lên cái lời cảnh tỉnh của tất cả chúng ta, bởi vì đó chính là đối tượng mà chúng ta cần phải tôn trọng. Chúng tôi nhớ lại một cái câu chuyện ở trong kinh văn một hôm. Kính thưa quý vị, khi mà Đức Vua Tịnh Phạn khi qua đời, thì bố để chăm sóc những giờ cuối cùng trước khi ở liệt, thì Đức Phật ngài đứng ra ngài chăm sóc, ngài lo lắng cho cái tang lễ của vua cha. Đến phút cuối cùng thì ngài sẽ lên tốt, ngài ấy các bạn Thế Tôn, ngài tại sao Thế Tôn không để cho chúng con lo được, mình sẽ để chúng con lo. Này sao cái chúng ta, đây là trách nhiệm, đây là bộ phận của Như Lai, không phải Như Lai là Phật, là đã quên cái trách nhiệm này. Cái quý vị, Đức Phật đã để lại cho một bài học lớn ở trong cuộc đời này. Khi có cái sự chăm sóc, khi có sự lo lắng, nếu có về cái tài sản, về pháp bảo, hay là Đức Phật ngài đã dẫn đường cho vua Tịnh Phạn, chúng ta sẽ thấy quả đó là trả ơn cao cả rồi. Rồi cái thứ gì giờ phút cuối cùng quý vị biết, chính Đức Phật là ngài nhìn cái đầu, rồi ngài sẽ đến lúc tái ngài một kỳ liên ngã nay, tất cả đều xoay quanh đó, và cuối cùng là ngài ra Hầu La là cầm cái chân của nội tổ mình. Và cũng giờ phút cuối cùng, chính Đức Phật ngài châm một cái ngọn lửa cuối cùng để quả thiêu Đức Vua Tịnh Phạn. Nếu chúng ta nhìn lại hình ảnh đó, Đức Phật đã để lại trong đời này một cái gương hiếu hòa rất là lớn. Không phải Như Lai là Phật mà không làm. Quả thật những ai mà muốn biết là khi cha mẹ mình bệnh hoạn mà biết chăm sóc, biết lo lắng, thì quả thật đây chính là cái hạnh phúc. Chúng ta đừng có sợ vì e là mình dơ cái, vì e là mình nó hôi thúc cái này thế kia, mà cái quý làm vậy là chúng ta đang làm công đức. Hay chúng ta hỏi thăm đến cha, hỏi thăm đến mẹ, đó là một công đức. Gọi là vui thai hay là hạnh phúc thai, chính là phụng dưỡng cha, phụng dưỡng mẹ. Một người có điều kiện để mới làm như thế. Chứ cái thưa quý vị, chúng ta cách xa nghìn trùng, chúng ta ở ngoại quốc, chúng ta ở bên ngoài, bờ bên kia bờ đại dương, chúng ta đâu có được chăm sóc. Cho nên những khi chúng ta ở gần được người thân của chúng ta cần phải chăm sóc. Bởi vì trên cuộc đời này, chúng tôi gửi đến quý vị hãy nhớ một câu này, nó rất là đặc biệt, mà nó cũng là một trong những điều mà cứu nghĩa hiếu thảo rất là lớn. Gặp nhau kiếp này là cha, là mẹ, là con, là anh, là chị, là chồng, là vợ, là sư đồ, là người thân nhau. Liệu kiếp sau chúng ta còn gặp nhau không? Thì thôi, hãy sống hết tình nhau, hãy sống thật với nhau. Nó không nghĩa là trả nghĩa ân tình, hay là gửi tất cả những tâm tư đó. Có người nhiều khi sống với nhau như vậy, nên đồng sàng dị mộng, trước mặt và sau lưng khác nhau 100 phần, thì không cần biết. Nhiều khi có cái buồn vui gì đó, nó tinh thần Phật pháp, thì đây là cái nghịch duyên chúng ta chịu đựng. Có một cái người Phật tử mà điện thoại và báo cho chúng tôi, mà họ nhắc tới chúng tôi, họ tâm sự nói xưa sao con khổ lắm. Họ khổ sao? Chồng con suốt ngày chửi bới la mắng con đủ tất cả chuyện hết, vì con muốn trốn, con muốn bỏ đi, mà con cũng đã trốn rồi, mà con cũng hay quay về, vì con không biết làm sao, vì con muốn chết cho nó khỏe. Thì chúng tôi nói gọn câu, thì cứ chết đi, trốn đi, thì kiếp sau cũng đeo theo, nó cũng được tới, cũng không thể tránh được. Nếu vậy thì sao sư? Con hãy đối diện cái thực tế đó đi. Hãy coi là trả nợ tình xa hay trả nợ tình gần của chính mình đó. Tại sao mình lại không có một cái sự quý trọng? Tại sao người ta phải chửi bới mình, phải đánh đập mình? Ở đó cô cũng phải xét lại và nói với tinh thần của Phật pháp, thì cô phải ghi nhân ghi quả lại. Rất
sao mà không bỏ được? Bởi chính vì nợ tình nhau, đã nợ tình nhau, thì kính thưa quý vị, chúng ta là những người con. Nhiều khi cha mẹ có nói một cái điều gì, có làm điều gì, nhưng kính thưa quý vị, cha mẹ vẫn là cha mẹ vẫn nào. Có một câu chuyện mà chúng ta đã được nghe. Có một ông già đó, ông từ xa quê lên, ông thăm một cái người con, mà ông mang nào là cây, trái cây, mà nào là ông mang theo một con gà, rồi trái cây, rồi đủ thứ đồ hết. Ở dưới quê lên thôi, cái nghĩ là đem lên cho con mình. Thì cái thú vị, cái đi đến, ông ta đi xuống bến xe xong rồi cổ với hai từ này nọ nào mới đưa xe ông đô chạy về vòng, ông ta mới đi tới nhà. Quý vị cái đi tới nhà xong, ông ta bấm chuông đen, bấm ra, bấm chuông thì có một cái người làm nó chạy ra hỏi, ông đi tìm ai, ông đi xin cái gì? Ở đây ông chủ nó nói thôi không có cho đi vô đâu. Thì cái quý vị thì ông cũng lạ. Thôi giờ cô vô cô nói tức là có ba của tôi là ba của ông, cô vô cô nói như vậy đi. Thì vừa đi vô nói thì cô bắt đầu người làm mới ra mở cổng đi vô. Thì nhà cửa giàu có đầy đủ lắm. Thì ông ta đem vô những cái đồ dưới quê mình đem lên. Thì vừa đi vô gặp con và chạy ra thì nói một câu mà người cha nghe buồn nghe. Sao mà cha phiền tức quá, ba cái đồ đạc hay nó có thiếu một cái gì mà cha đem lên cho con như vậy? Ở đây con cần là có, bà vô coi, bà lên nhà không có thiếu cái gì hết, bà đem lên để làm gì? Cái thứ quý vị, người cha nó nói rằng ba cha đâu có biết là con đầy đủ như vậy, nhưng những cái này đó là ở dưới quê, cha đem lên cho con. Nếu như con không cần thì thôi cha cho ai cho đi, ở đây nhà này có cần. Kính thưa quý vị, một câu chuyện người ta kể là vậy thôi, nhưng người ta nói cái gì? Ở trên này là bơm nho hồng đào tốt đẹp lắm, nhưng điều có một trái bưởi, có một trái xoài, hay một trái cam của từ miền quê, mà đó là gì? Của ân tình cha mẹ mà người con này không nhận. Tại sao mà mình có được bơm nho và hồng đào ở đất Thị Thành? Kính thưa quý vị, chính là những cái cam, những cái ổi, những cái me hết sức là nhỏ nhẹ của quê xưa đã nuôi lớn ta, là những ân tình đó. Thì chúng tôi nói cái câu chuyện này để cho chúng ta thấy nhiều khi quý vị biết là chúng ta đã bao giờ tôn trọng không? Tôi biết tôn trọng một cái chân tình, mà trong cuộc đời này sao không có chân tình, thiếu cái chân tình thì chắc chắn là con người đó là con người sống không có đức, sống không có chân tình đối với mình, không có chân tình đối với cái người thân, thì với người khác thì chúng ta không có chân tình. Cái sự phụng dưỡng cha, cái sự phụng dưỡng mẹ không phải là chúng ta cần phải cung phụng như thế này thế nọ, mà ở đó chúng ta cần cái gì? Có một tư cách đạo đức, là một con người để chúng ta làm một cái gương tốt cho những người con của mình và cho những người cháu của mình đi theo. Và cái đạo đức đó chính là trong kinh văn dạy rằng, tức là người con biết đạo, là người con biết gìn giữ truyền thống của cha mẹ, của ông bà. Cái truyền thống này là cái gì? Cái truyền thống đạo đức lãnh giữ làm lành. Chúng tôi không muốn nói về việc khơi lên những cái tâm tư đau khổ hay là những giọt nước mắt mà nó muộn màng. Chúng ta là ví dụ như đọc ra mùa thu buồn, khi du thu lạnh nước hoa yêu, cái thì thầm cam gửi cho nhau những ân tình giữa hai miền sống chết. Giữa cái âm gian đó, chúng ta sẽ đọc, chúng ta sẽ thấy từ trong sâu thẳm mẹ mình nhìn đó, mẹ mình hiểu đó, mẹ mình theo dõi ta đó. Và cái thú thì không phải là như vậy, mà cần phải thấy rằng nếu như chúng ta sống đúng là có nghĩa là như thế nào? Là chúng ta giữ gìn cái gì? Chúng ta hiện hữu được
làm việc thiện, được nghe pháp, được học pháp, đã biết chúng ta cũng làm được việc thiện, thì chúng ta biết cái gì? Biết làm theo kinh văn theo lời Phật dạy, ít nhất cũng một phần làm cho cha cho mẹ mình. Còn ngược lại, nếu như chúng ta muốn đáp đền cái nghĩa ơn của cha mẹ, thì ở đó chúng ta phải hướng dẫn tạo điều kiện cho cha mẹ mình làm các công đức thiện sự, thì mới là người con phụng sự tốt đẹp. Bởi vì cung kính không bằng phân lợi, không bằng phụng mệnh. Phụng mệnh đó chính là cái giá trị phân lợi. Chúng ta đưa cha mẹ chúng ta vào nhất đã cũng từng một lần làm phước việc này việc kia, thì cái việc đó chính là cái giá trị ân tình đó. Chứ còn mà chúng ta thấy khi cha mẹ chết rồi thì mong cao khổ đầy, thì tất cả cái có thể là nhậu nhẹt thôi, dù nó ô kiến nó độc. Dạ. Bởi vì tại sao mà kinh văn dạy rằng là mẹ cha phụng dưỡng vui thai, sa môn phụng dưỡng được gà vui thân, vui thai phụng dưỡng thánh nhân. Cái tôi vị, cái sự cung kính, cái sự phụng dưỡng, cái sự phụng sự, cái sự lễ bái, cái sự cúng dường đối với chư tăng, đối với các bậc tu hành, và đó cao cả hơn chúng ta. Nếu chúng ta được cúng dường phụng sự đối với các bậc thánh, thì điều này đây là một điều hạnh phúc, đây là một điều cát tường hết sức là lớn lao. Mà cái sự cát tường lớn lao đó chúng ta cần phải nhớ và cần phải hiểu. Nhờ có chư tăng, nhờ có tam bảo là một điểm tựa, cho nên là một người con nhất thảo. Khi cha mẹ còn chuyện tiền, chúng ta lo phụng dưỡng, rồi sau khi cha mẹ đã quá vãng, chúng ta mới làm phước, mới hồi hướng, gọi là đắc na đa na, hồi hướng phước là này công đức này đến cho thân bằng quý thuộc ông bà cha mẹ của chúng ta. Và kính thưa quý vị, nói một cách sâu hơn, xa hơn, thường chúng ta chỉ hồi hướng phước lành đến cho cha mẹ hiện kiếp của chúng ta, chứ nợ tiền thân này rất là nhiều. Chúng ta chỉ nghĩ tới cái người A, người B, người C đó khi chúng ta làm cái việc công đức, mà hãy nghĩ tới đối với thân bằng quý thuộc ông bà cha mẹ của chúng ta nhiều đời là nhiều kiếp. Là một người hiểu biết Phật pháp, người ta có một tư duy, có sự suy nghĩ như vậy đó. Chứ mình nghĩ sống kiếp này thì đối diện với kiếp này có thể là hết. Mà cái thú vị tại sao như vậy? Tại sao mà chúng ta được may mắn? Tại sao chúng ta bị tai nạn? Tại sao chúng ta bị những cái sự đau khổ? Là chúng ta phải trả cái quả. Có những cái hậu bông nghiệp đời trước, bây giờ chúng ta hưởng được giàu sang, được vinh hiển, được tốt đẹp. Còn có tại sao có những cái nạn tai mà chúng ta lại bị? Thì đó chính là nhân quả của tiền thân. Người hiểu biết Phật pháp là người biết đối diện với chính cái tiền thân đó. Thì cái quý vị hồi nãy tôi nói cho cái cô đó nghe, cô đừng có tránh, cô đừng có né nữa, mà cô phải nhìn nhận đối diện thật với chính mình đi. Cô nghĩ rằng cô chết là xong chuyện hả? Chưa xong đâu. Cô cứ đối diện với chính nó, cô tự xét rằng nếu như trong lúc hiện tại này cô không có làm cái gì sai, thì đó cũng chính là quả quá khứ của chính cô. Cô đã nợ người này, thì khi cô hiểu như vậy thì nó sẽ được tốt đẹp. Chứ bây giờ cô đánh là thua. Mà nghiệp quả thì chúng ta đã được nghe cái văn dạy rằng là dầu cho 3 phút lưng trời, dầu cho đáy biển trốn thời được đâu, dầu cho núi thẳng hang sâu, không nơi nào có quả sầu đã gieo. Mà chúng ta người dân Việt chúng ta nói tới số đó, quý vị tới số là sao? Vì khi mình bình thường đó, té nhẹ không sao đâu, té nặng này luôn cũng không gì hết, mà té nhẹ xuống cái là chết. Hay xe nó quẹt mình cái là thay gì mình chết đi nhà thương khi nói là nằm tháng này ngày kia rồi cũng ngồi dậy tiếp tục. Nhưng điều nhiều người quẹt một xíu té xuống chết, hay là những người bị tai biến, hay là những người tất cả nhiều thứ nhiều điều chỉ cần phút chốc cái là rồi đi. Thì cái thứ đó tại sao như vậy? Cái hiệu quả nó tới như ngọn đèn hết dầu nó phải tắt. Chúng ta muốn chết cũng chết không được, chúng ta sống không kia. Đó là do cái gì? Cho cái phước duyên của chúng ta. Lẽ ra tại sao như thế? Là một người hiểu biết, có nghĩa là ở đó có nhân quả rõ ràng. Và chúng ta tu không phải ngay chỗ này. Cái việc mà xuất sinh không thể nào cầm chắc được, đó chính là quý vị biết cái gì không?
chính là ngày sau. Ai biết được ngày sau sẽ ra sao, ngày sau có ra sao, chúng ta phải làm sao ngay trong lúc này. Có thể chúng tôi và quý vị gặp nhau chỉ giờ phút này, rồi ngày mai không còn gặp nhau nữa. Ở hiện kiếp này thì chắc chắn rằng gặp nhau đây cũng là nhân duyên tự thiện thôi. Rồi chúng ta nghĩ rằng là không còn gặp nhau nữa hả? Vẫn tiếp tục nữa. Nhưng có nghĩa là cái sự vô thường nó sẽ đánh mất. Và đây cũng là một điều mà chúng ta phải định tưởng. Ta phải luôn luôn chia lìa sự vật mà ta thương, ta yêu, ta vừa lòng, không bao giờ phải khổ được. Chúng ta phải có lập tâm như vậy, để khi mà gặp rồi chúng ta không phải đau khổ nhiều. Kính thưa quý vị, đó chính là cái con người như vậy. Rồi con người chúng ta phải chia lìa sự vật mà ta thương, ta yêu, nhưng làm sao sống cho trọn tình nhau. Đây là một vấn đề chúng ta cần phải hiểu. Thì chúng ta trải nghĩa ân tình, trải nghĩa ân tình của những người cha, của những người mẹ ở hiện kiếp cũng như ở tiền thân. Tiền thân đó chính là cha mẹ của mình từ thời quá khứ. Kính thưa quý vị, cái sự luân hồi của chúng ta, quý vị Phật ví dụ kinh văn này quý vị nhớ này, nước trong bốn biển nhưng mà ít hơn những giọt nước mắt tuổi thơ, đau khổ buồn vui mà chúng sinh đã nhỏ xuống trong công cuộc sanh tử luân hồi, còn hơn là sông của bốn biển thôi, những giọt nước ở trong bốn bể đại dương. Thì kính thưa quý vị, chúng ta thấy cái sự sanh tử như thế nào, nợ tình nhau nó như thế nào, cái quán tiền nó như thế nào rồi. Nhưng hãy nhớ, cái thiện tâm của con người chúng ta ít có lần xuất hiện, mà cái ác tâm của chúng ta nó lại xuất hiện nhiều. Đây là một điều nguy hiểm vô cùng. Cái ác tâm của chúng ta nó xuất hiện nhiều, mà ác tâm xuất hiện nhiều trong hiện kiếp này, thì kiếp lai sinh thì quả báo ác nó sẽ khởi sinh cho ta cũng nhiều. Bởi vì tâm thiện là tâm tốt đẹp thì nó sẽ cho quả tốt đẹp, mà tâm bất thiện là tâm xấu, tâm ác, tâm tội lỗi thì sẽ cho quả ác và xấu, và tội lỗi. Cho nên gọi là phải gìn giữ, gọi là Satchita Pariyodhapana, phải giữ gìn tâm, phải trao dồi tâm của mình được trong sạch, tâm của mình được tốt. Đó chính là cái nhân quả, đó chính là cái điều mà chúng ta cần phải nhớ. Kính thưa quý vị, chúng ta sợ luân hồi, chúng ta không làm ác thì chúng ta thua thiệt. Cũng như ví dụ bây giờ, nếu như cuộc sống này là cuộc sống đấu tranh, không dối lừa, thì mình sẽ không tồn tại. Nói như vậy là chúng ta nói một cách rất là nguy hiểm. Nhưng làm cái gì làm chúng ta cũng phải nhớ, nếu như chúng ta không làm, sống thì sống kiếp này thôi. Sang giàu, nghèo, khổ đau của kiếp con người. 60 năm, 50 năm, 40 năm, 20 năm, 10 năm, 1 năm, 2 năm cuộc đời thôi. Chứ sống hùng, sống mạnh, sống thọ bao giờ đâu. Rồi cũng sẽ chết. Và những gì mà gọi là cái thiện ác, tức là việc lành, việc ác, cái hành động lành của thân này, của lời nói này, của tâm này sẽ động lại. Thì cái sự trao dồi tâm chính là chúng ta phải nhớ một điều rất là quan trọng. Người nào có hiểu cái điều như vậy, thời nó sẽ trân trọng những ân tình của người cha, của người mẹ. Chứ không thì chúng ta phải biết có một cái sự, không có một sự chịu đựng, có một sự hy sinh, chứ đừng quá đòi hỏi. Tại sao mà cha mẹ lại sinh con ra trong cuộc đời này để cho con phải đau khổ? Chúng ta nhớ đi, tại sao người nghèo là đông con, mà người giàu là ít con? Chúng tôi không nói về cái Phật hóa gì hết bây giờ ngay hiện tại này. Quý vị tại sao không? Tại nếu có điều kiện, cha mẹ có điều kiện, những người giàu có cái điều kiện, ít con không biết tại sao quý vị tại sao ít con. Là phải những người có phước mới còn có được. Còn những người nghèo tại sao đông con? Bởi vì nợ nhau, phải trả nợ nhau,
cho nên họ mới sinh ra đời để mới cùng khổ, cùng nhau khổ. Nhưng ngược lại nó cũng có những tình huống chẳng hạn như gia đình đang nghèo khổ, người con nó sinh ra có phước thì sẽ kéo theo một số người ở trong gia đình mạnh mẽ lớn lao. Còn nhiều khi gia đình đang tốt đẹp, sanh một người đó ra là cái nghiệp ác của chính họ nó kéo chìm điểm luôn. Thì cái quý vị giàu cho cha mẹ chúng ta sinh ra chúng ta có nghèo hay là khổ, có tốt có đẹp gì đó, nhưng nó cũng là những ân tình. Quý vị nhớ vậy đúng không? Thì quả thật người ta nói là người ta mấy con tuổi mà sinh đứa con này ra nó hợp tuổi mẹ, bị tuổi cha, rồi như thế này thế nọ, thì thật ra đừng có lo điều đó. Mà vốn đứa con này nó có phước, thì nếu như những người anh chị không được hưởng đây, hưởng cùng, thì tự động nó tách đi đường riêng. Đó mỗi chúng sinh có cái nghiệp riêng mà. Dạ. Thì ở đây chúng ta nói rằng nhiều khi cha mẹ hay là cha mẹ thương người này mà không thương người nọ, thì chúng ta cũng phải nhớ rằng đó cũng là do cái nghiệp riêng của chúng ta. Chúng tôi nhớ có một cái tích của trong một vị tứ hiếu nó về thầy Mẫn Tử. Các mẹ của thầy Mẫn Tử chết sớm, thì cha ta có một cái người vợ tiếp và có 2 người con. Nhưng điều mẹ ghẻ đó thì lo cho 2 con, và thầy Mẫn Tử thì chịu cái đau khổ vô cùng, là vào mùa đông mà phải mặc cái gì mà áo cỏ. Còn con tức hai em mình thì được với người 800 đi. Thì thầy Mẫn Tử cũng muốn chấp nhận như vậy. Và một hôm đi cùng với cha mẹ thì mới bóc té, thì cha mới thấy được thầy Mẫn Tử không có áo ấm, thì mới thương con quá, thì mới nói rằng không được rồi, cha sẽ bỏ mẹ con. Tại sao mà mẹ con ác quá? Thì thầy Mẫn Tử lại nói rằng con còn chịu một thân đơn của con, mà nếu như cha bỏ mẹ cơ hàng cả 3 cả 4, thế tức nó về cái tính hiếu thảo và hy sinh. Thì khi nghe như vậy cái quý vị, cha nghe thấy cũng sai ở tuổi, mẹ ra rồi cũng đổi buồn gơ, mới nghe chúc Phật Đông Đông nói như vậy, tức là hay ở thầy Mẫn Tử, tức là trí tuệ. Nhiều khi trong gia đình, những người anh, những người em, những người cha, hay xin lỗi những anh em của mình có được cái dự phần hơn mình, thì mình cũng phải biết rằng nếu mình hơn là chi cho mẹ phải đau khổ, cho mẹ mình phải đau khổ, cho những người em mình phải đau khổ, cho những người anh của mình phải đau khổ, phải biết là cho mẹ hoặc là cha của mình phải đau khổ. Mà một trong những thập vị thứ nhất, tôi thích cái động nó vô cùng. Cái động nó nói lên một cái tâm tình mà hết sức để dạy cho chúng ta có một cái gì, có một sự học hiểu. Bởi vì nếu mà thầy Mẫn Tử mà bỏ mẹ mình, mẹ mình sẽ không được. Cha mà của thầy Mẫn Tử mà bỏ mẹ mình thì là chết cả 3, mà trong đời này chứ Phật tử có sự hy sinh đâu. Nhiều khi anh mình, em mình hơn mình đừng có phải ganh tị nhiều, bởi vì cái phước và cái sự nhường nhịn đó nó là tốt đẹp. Để giữ cái gì, để giữ một gì mỗi, để giữ cho gia đình nó lớn lao, nó tốt đẹp. Chúng tôi cũng sẽ gửi cho quý vị một cái bài thơ đó rất là hay, mà mong rằng chúng ta nghe cái bài thơ này và sẽ lắng động được cái tâm của mình. Thầy Mẫn Tử rất đường hiếu nghĩa, xót nhà huy hoạch quẹ đã lâu, thờ cha sớm biết khuya hầu, chẳng may gặp phải mẹ sao hồng nàng. Trời đưa tiết đông hàng lạnh lẽo, hai em thời ép áo dày nóng, chẳng thương chút phận lâu đâu, hoa đau để đỡ lạnh lùng một thân. Khi cha dạo theo chân xe đẩy, rét căm căm nên đẩy rời tay. Cha nhìn ngẫm nghĩ mấy giây, nghiến răng rắp cắt đứt dây xuống tuyền, gạt nước mắt chân quỳ miệng cỡ, lại cha xin xét lại buồn cơ. Mẹ còn chịu một thân đơn, mẹ đi luôn để cơ hàng hạ 3. Cha trong xuống cũng xa chọn tuổi, mẹ nghe rồi cũng đổi lòng xưa.
nên từ thẳm lâu như đá cũng lường lọt ai. Ở trong cuộc đời này chúng ta phải đi có một sự hy sinh. Với cha với mẹ chúng ta đừng nghĩ rằng cha mẹ phải cho ta thứ này, phải gửi ta thứ nọ, rồi chúng ta mới đáp lại cái ân tình đó. Mình thương mẹ mình hồi xưa, mẹ mình bởi vì cái bá buôn tảo tần, bây giờ thấy cha mẹ mình mới như thế. Quý vị, tôi có một quen với một sư thời xưa ở miền Trung vào đây rất là khổ, đặt xích lô để nuôi con đang học, mà nó lúc vào đây là 55 tuổi vào, mà lúc đó mấy đứa con bắt đầu vừa lớn xong bắt đầu phải chịu cực khổ vô cùng, đặt xích lô 3 đứa con để nuôi ăn học. Bắt đầu quý vị, khi mà nuôi ăn học xong, quý vị biết mình bắt đầu sau đó thì mới biết được rằng vợ mình ngoại tình, buồn quá mới là bỏ nhà đi. Mà quý vị biết là thân tài má chạy luôn, tức là nuôi những đứa con ăn học sau khi tốt nghiệp đại học ăn bây giờ lớn lao luôn. Nhà có những ngôi nhà hết sức là lớn, có những cái điều hết sức là nhiều. Nhưng quý biết tôi hỏi như vậy là sẽ cũng có phước quá rồi đến một không? Tôi có phước gì? Mà tôi mừng, đúng là tôi có phước một điều là tôi đã trả nợ được. Hỏi tại sao trả nợ được? Bởi vì tôi nó không quan tâm tôi. Mà cái chuyện chẳng lẽ bây giờ tôi nói cho nó rằng tại sao tôi phải rời xa gia đình, bởi tôi không thể bó mẹ nó được. Hai vợ chồng ở miền quê xa xôi miền Trung như đây cực khổ làm được vào những năm cái thời một cấp 4 thì dạ. Bây giờ nó ăn học rất lao đều rồi, mà xin chỉ biết mẹ nó không biết tôi. Vậy cho nên bây giờ tôi nói ra cho nó rằng mẹ con như vậy đó sao? Thì chính tôi đã biết cách nó, thôi kệ thà một mình tôi chấp nhận. Quý vị biết là lâu lâu vậy đó, lên chùa gặp cha cái chở lên bao gạo cái vỏ đó, hỏi ba khỏe không ba, rồi không đi về thì ông nói không thì ngồi cái rồi chúng tôi hỏi vì đó mới tâm sự này quả thật đó. Xin biết khi mà tôi bỏ xong rồi tôi mới hướng về cái đầu tôi luôn, thì trước kia tôi rất là hận, tôi rất là buồn những người con, buồn những người bạn mình, buồn cho người bạn mình. Nhưng sau này tôi suy nghĩ là tôi rất là mừng, quả thật tôi bỏ đi. Bởi vì nếu như tụi nó không phụ cho tôi đầy đủ là cái ân tình này nữa, tôi biết là cái nghiệp này tôi may bả đi theo nữa, cuộc đời sau tôi chết nữa, cái này tôi sợ quá. Thì ông nói cái đó tôi nhớ là đi vợ này con tử vậy. Nếu mà cha mẹ, nếu mà ông không hy sinh, ông im lặng, coi như là cái quẩn khúc trong cuộc đời mà bị đó không nói ra thì nó được tốt đẹp hết. Còn nếu nói ra thì gia đình, những người con sẽ nhìn về mẹ mình rất là xấu. Và như vậy thì giữa cha và mẹ như vậy nó có một cái sự đan xen, nó có một sự tốt đẹp của nhau. Thì thế là ông ta nhúc kích ở trong lòng luôn. Và cho tới giờ này nghĩa cũng vẫn còn. Thì gọi là lo sân xài những cái thú vị. Và những lúc đầu tiên nó ăn là người đạp xe. Quý vị biết ông nói không? Có những lúc tôi đạp xe ban ngày trong buổi rồi tối lên để chợ nó suốt hè cho tới suốt cả đêm, nhiều đêm không ngủ để đi 3-4 đứa ăn nó học mà sao chịu nổi. Rồi cũng qua thì thưa quý vị, người cha mẹ như vậy rồi chúng ta lớn lên chúng ta qua đi, nhiều khi thấy cha mẹ mình nghèo khổ, hoặc là nhai đầu, hoặc là áo quần xốc xách xíu, chúng ta đừng có trách thiệt cha mẹ mình sao mà quê mùa dốt nát quá. Chính cái quê, chính cái mùa đó mới nuôi lớn mình. Và chúng sinh được một cái chỗ nương nhờ cao cả nhất, đó chính là tình cha nghĩa mẹ, tình cha tình mẹ mới là tha thứ cho ta, ban bố cho ta tất cả.
Nếu như khi cha mẹ mất động viên, mất cái dựa, mất một chỗ dựa vững chắc trên một đời này, mà đó chính là ân đức của trời cao cả, ân đức của Phạm Thiên. Một người con chửi mắng ngay cả giết khùng cha mẹ mình, nhưng cha mẹ mình cũng không bao giờ mang cái quán thù trả lại mà vẫn tha thứ cho ta. Thì kính thưa quý vị, chúng tôi muốn nói về để nói chi về ân tình mà rất là lớn. Và có bao giờ chúng ta nhớ tới cha mẹ một cách cao cả nhất? Rất là hiếm. Hôm nay vào giờ này, chúng tôi muốn quý vị tất cả chúng ta thẳng lưng, chúng ta nhắm mắt lại một chút xíu trong vòng 1 phút 2 phút để chúng ta nhớ tưởng về người cha người mẹ của mình, và chúng ta nhận tưởng mong rằng những công đức của con đã tác tạo, xin hãy gửi về cha, gửi về mẹ, thì kiếp này cũng như ở trong quá khứ. Chúc con thành tâm xin gửi đến cha mẹ, dẫu là muộn màng nhưng có chút gì cũng để nhớ để thương. Tất cả chúng ta hãy có một phút tâm tịnh tâm. Tất cả chúng ta hít vào, biết mình hít vào, thở ra, biết mình thở ra. Tất cả chúng ta bắt đầu làm và ngồi thẳng lưng. Chúng ta nhắm một cái mắt lại, hít vào, biết mình hít vào, thở ra, biết mình thở ra. Từ trung tâm của tất cả, hãy nghĩ rằng con đã quên ơn, con đã gây nhiều tội lỗi, ít lần nhớ tưởng tới mẹ, ít lần nhớ tưởng tới cha. Nhưng hôm nay con đang nhớ tưởng đến, con đang nhớ mẹ, con đang nhớ cha, con đang thương mẹ, con đang thương cha. Và công đức con đã làm, xin kính dâng về cha về mẹ ở hiện kiếp này cũng như ở trong quá khứ. Nếu đã được ân thiên, đã được hãnh diện. Quý vị nhớ trước khi mình ngủ, hãy nhớ một điều là quý vị tu tập. Đây không là tu tập, chúng ta đang nằm, chúng ta nhắm mắt lại, chúng ta niệm Phật. Hãy nhắm mắt lại, chúng ta thở ra thở vào. Cái sự thở ra thở vào đó chính là thiền tâm, đó chính là thiền. Rồi chúng ta mới hướng tâm đến cho cái gì? Đến cho thân bà quý thuộc, đến cho ông bà cha mẹ mình, đến cho các vị chi thần chi thiên. Cái sự hướng tâm nó cao cả quý vị, cái tâm linh nó tương thông vô cùng. Và ở đời này, Đức Phật Ngài luôn luôn kêu gọi tất cả mọi con người phải biết nhớ tới gì, nhớ tới cảm tưởng tới công cái ân, chính là chúng ta biết báo đời. Những ai còn mẹ còn cha thì hãy cố gắng lo cung phụ, nên cho giữ gìn một cái tình cảm đó, một cái chỗ dựa, một chỗ nương đó. Và những ai đã vô phước mất đi cha mẹ, cái quý vị, chúng ta hãy nhớ niệm tưởng những công đức để chúng ta gửi trao về cho cha cho mẹ, hơn là tới ngày lễ ngày dỗ quải mâm cao cổ đầy đùi bu khí tật. Hôm nay vào ngày mai, mỗi người chúng ta có thể đến một đến chùa chỉ một cái bát của ai cũng dừng đến đại tăng, là chúng ta hồi hướng công đức này. Và cái quý vị không phải là ngày mai mà nhiều lần làm công đức gì chúng ta cũng đều niệm tưởng tới. Đó chính là cái giá trị đền đáp trả ơn cả nghĩa. Bởi vì không cũng như chúng ta đói thì ngày nào chúng ta cũng đói, ngày nào chúng ta cũng ăn, chứ năm chúng ta không cúng con ngày, đúng không? Cúng dỗ cúng quải qua cúng 2 ngày đâu. Mà tại sao cúng 2 ngày? Tại vì không làm.
chứ đừng có ngày đó mới được về, ngày khác không được về. Dân gian người ta cho là vậy, tại vì đâu có cúng đâu. Mà cúng thật sự ra quý vị biết, cúng mà vài năm cao khổ đầy trong tinh văn và nếu như cha mẹ mình bản sanh ở cái cõi khổ đó, bốc vào cơm là lửa, bốc vào bánh là lửa, không có ăn được. Mà chỉ có gì, chỉ có gọi là tăng hay là cái phước hồi hướng cũng dựa đến tăng. Và chúng ta nhớ một điều ha, chỉ có tăng thiết mới là cầu siêu độ được, chứ còn làm các việc từ thiện á không có thể cầu siêu độ được. Nhớ như vậy, cũng dựa đến tăng được, bởi vì đây là một điều đặc biệt, cũng là lý pháp mà chúng ta cần phải nhớ. Chỉ cúng dường đến chư tăng, mới nhờ chư tăng đó tụng kinh, nhờ chư tăng đó thọ thực, và cái tâm của mình hồi hướng giữa người thí và người thí đó nó được tốt đẹp, và mới đánh động đến cái gì, mới cha mẹ chúng ta mới thọ hưởng được cái Phật phước. Chứ không phải là chúng ta cúng mà cái như cúng đồ để về ăn, hay là có nhiều người nó không không nhất là cha mẹ khi mà chết xong bắt đầu cái hồi tưởng không rồi hôm qua con thấy cha mẹ con về nó hô cho mẹ con thiếu máu, cho mẹ con không ăn, tại sao mà tụi mày bỏ không cho cha cho mẹ ăn. Thì cái thứ quý vị nghĩ tưởng chứ thật ra không phải là vậy. Có một chuyện này hết sức là đặc biệt, ở đây là cái chuyện thật đó quý vị. Vào thời xưa ở miền Tây đó, vào cái thời mà điền chủ đó, có một căn điền chủ đó giàu lắm, không chết, quý vị không chết, để lại cho người con này ruộng vườn hết sức là lớn, mà gọi là ở miền Tây hồi xưa mấy điền chủ như là cò bay thẳng cánh đó. Thì ngày nào ông điền chủ con này cũng cho người mang cơm đến mồ cúng. Thì quý vị muốn không, chúng ta không cái người làm này đem đến mà giờ lúc có gặp cái mưa thì gặp lúc cái sư đi chứng thực đó, thì mới cúng cái phần cơm đó thôi. Hôm nay để ra tôi đem ra ngoài mồ cúng cho ông như điều mà thôi, thì tôi gặp các thầy các sư, tôi cúng các sư, chỉ cần nói như vậy. Cái thú vị thường chúng ta những vật thực gọi là tụng cái câu là cái chúng ta có cái tăng tâm mơ hàng kết quả này, tức là cầu sinh cái quả lành này, kết quả đến thân bằng quyến thuộc, đến là bà cha mẹ của chúng ta là quá bản đó. Cho nên các con đường hướng đầy đủ đó, cũng như sự bố thí mà thí chủ làm đây cầu sinh cái lượng kết quả đến những người là quá bản. Thì quý vị tối đó ông này chủ con ông nằm mơ thấy, không thấy cha như vậy, cha như vậy nó con xong rồi con không có hiếu không gì cha chết là để lại cho con tiền của rất là nhiều, ruộng vườn như vậy mà con đừng cho cha ăn, cho con mới cho cha ăn. Trong lúc dịch bệnh nó có ngày nào con cũng cho người ra, chẳng người làm đem ra mộ để cúng cho cha mà tại sao mà cha không ăn được, không có gì để con hỏi lại. Thì sáng hôm sau ông nói hỏi cái người làm, ta xử lý ngươi rất là tốt, ta trả lương cho ngươi đầy đủ, và còn hỏi với ngươi nữa tại sao mà ngươi không chỉ có đem ra cái mộ cúng ông mà sao mẹ mới đem. Thì cái người làm nghe giật mình nói dạ không thưa ông, ngày nào con cũng đem hết á, không có là con bỏ trên hết. Nhưng mà mẹ nói xạo, hôm qua cha con mới về, cha con nói là cha tao mới ăn rồi, mấy ngày kia mày đem đi đâu thì mày bỏ ở đâu vậy. Thì cái người làm này mình nó cho không, ủa sao tự nhiên sao kỳ vậy? Sao ngày nào mình cũng đem mà không ăn, mình không đem mà không ăn, sao kỳ vậy thật? Thì nó thưa thật chủ, thương chủ là con nói vậy, hôm qua con có đem ra cho, chỉ có hẹn mà không đem. Con nói thật, con con xin lỗi hôm qua con không đem, chỉ cái mà không đem thì mình đem đâu. Hôm qua con gặp mấy ông sư, con cúng cho mấy ông sư, là con nói như vậy đó. Ủa sao kỳ không đem mà không ăn, đem không ăn cũng hơi lạ. Thì mới hỏi, bắt đầu người ta đi đến chùa, người ta mới hỏi, thì sau đó người ta mới biết được đạo. Thì kính thưa quý vị, và người ta cúng coi như hộ độ cho các chùa ở dưới đó đó xây dựng lớn lao. Thì ở đây muốn nói nè, cúng đó là đem ra hồn cúng, có được cái gì
bài cái cúng ký kia là đồ hung kiến lạnh. Chúng ta nhớ đó. Cũng vậy, ở trong kinh văn lúc mà vua Bình Sa Vương mình thấy cái người thân gọi là Nút Sa Nam Xô á, một hôm vua Bình Sa Vương gặp một cái nghe một cái tiếng kêu trong thiên trường, rên khóc thít thảm, gọi là Nút Sa Nam Xô kêu lên cái âm vọng này nó rất là lớn mà ngày sau cái Long Kiều họ các quan đại thần nói rằng đây tức là một cái chuyện mà rất là nguy hiểm của quốc gia. Bây giờ phải là chẳng tế lệ thì cái thú chuyện lúc mà bắt 100 đồng nam, 100 đồng nữ, bắt 100 thú cái, 100 thú nữ nhốt lại thì có các con thú nó kêu. Thì bà hoàng hậu Malika bà nói nghe, bà nói hỏi có gì sự gì vậy? Thì nói là ngày mai đức vua sẽ làm tế lệ, bởi vì nghe thấy những cái tiếng kêu rụng rợn. Thì bà hoàng hậu nói này, thưa đại vương đừng có làm những cái việc ác như vậy, những cái hiện tượng, những cái tiếng kêu đó đại vương hãy hỏi đến một thẳng Đức Phật. Thì vua Bình Sa Vương đến mất bài Phật. Thì cái thú vị Phật nói đó không phải là cái phận là nước nuôi nước ra gì, mà đó là những cái tiếng kêu của thân bà quý thuộc của đại vương đó. Bây giờ đại vương hãy làm lễ cúng dường. Thì sau khi vua làm lễ cúng dường quay làm sao không còn nghe những tiếng kêu thì thấy hình hài thể xác mấy người đâu khỏe mạnh, nhưng điều mà xong họ không có phải đi, họ lõi hồ. Thì thế là Đức Phật ngày dạy phải cúng cái đi. Thì cái sự cúng dường như vậy, gửi áo để đi là vậy, chứ không phải chúng ta đốt nguyên một cái vàng mã đó. Quý vị biết ví dụ giờ quý vị cái chiếc xe hơi chết rồi, làm cái nhà lầu một tầng, xin lỗi chiếc xe hơi che nắng là đủ muốn khó khăn rồi. Bây giờ mình chết xuống cái nó đốt như thế nào là xe cassette, TV đầy đủ, nói chung là tiện nghi của người mà đồ vàng mã đầy đủ trên để không khỏi sống chết cho nó khỏe. Thì quả thật cái chuyện đó là làm không đúng như vậy. Đó, ví dụ chẳng hạn giờ đó tiền quý vị biết làm tiền $100 thấy cũng gặp lượng trăm là một vô cùng đó, thì nó đốt cả mấy chục ngàn, mấy trăm ngàn, cả tỷ $, toàn đô la phủ không. Vậy thôi mấy vị thôi, quý vị khỏi sống chết có xài, có độ xài. Thì quả thật cái điều đó là không thực tế đó. Nhưng quả thật thì cái chuyện mà đốt đó ống cũng được đi, nhưng điều mà đừng có nghĩ là gửi tới cho người thân của mình có. Vậy thì người chết rồi hôi xuống dưới để đốt lót âm phủ. Tại vì cái cỡ đời này quen cái gì cũng đốt lót, cái gì cũng nhờ giả, cái gì cũng bệnh bạn hết trơn. Cho nên cái gì cũng cái tật cũng đốt lót là vậy. Dạ. Cái nghiệp trắng kết quả trắng, nghiệp đen sẽ kết quả đen. Thì kính thưa quý vị, mục đích tôi nói như vậy là cái gì? Hôm nay chúng ta là ngày Vu Lan, quý vị nên làm. Mà ngày nào chúng ta cũng mỗi ngày con đức muốn làm một việc làm. Có phải là đến chùa để cúng, hay là đến tăng để cúng, mà nhiều việc làm đó, tức là bố thí thì giới tu thí cung kính phục vụ, thuyết pháp, thuyết pháp thì công đức còn không quý và cải tính chi tiết. Tất cả những phước lành đó chúng ta phải làm, phải tranh thủ. Và thưa quý vị, ở trong cuộc đời này gặp nhau là hữu duyên, hãy trân trọng và gìn giữ cái duyên tốt đó, thì đời sau chúng ta sinh ra chúng ta sẽ được đầy đủ tốt đẹp. Còn nếu như là được duyên thì cũng hạn thế nào đó chính là cái duyên của chúng ta không được tốt đẹp, hãy chịu đựng và vượt qua, trả nợ tình xa, trả nợ tình gần. Bởi vì chúng ta không trả rồi cái nợ đó cũng đi theo ra. Đối gì tự nhiên một cái con mình mà nó không hiếu thảo với mình là biết rằng mình cũng đã không hiếu thảo với cha mẹ mình từ ngày xưa. Còn mình nói mắng chửi mình, nó hoặc là nó không tôn trọng mình, thì mình đừng có buồn, bởi vì cái đó là trả nợ tình. Nhưng hồi nãy mà ông sư đó hay là cái thầy ông tử đó tích vui, thì chúng ta nói ở đây có nghĩa là cái gì? Là gửi cao những cái gì mà tốt đẹp nhất, mong rằng mà một con người chúng ta phải biết thương, nếu như biết thương cha thương mẹ mình thì những gì trong hiện tại này để chúng ta làm, và những gì mà cha mẹ chúng ta khuyên răng dạy dỗ chúng ta, đó chính là chúng ta đã làm được. Khi ai còn cha mẹ thì phải phục dưỡng cha mẹ là một chuyện. Chúng ta nhớ làm sao để cho cha mẹ mình, nếu như chưa có thiện tâm, có thiện tâm. Nếu có thiện tâm mà chưa có niềm tin, tạo cho cha mẹ mình có niềm tin nơi Tam Bảo, và cha mẹ mình biết bố thí, biết cúng dường, biết gì đó,
thì những người có lớn mới trả nghĩa một cách cao cả, còn hơn là xây nhà lầu 5 tầng 5-7 chiếc xe hơi như là người đưa kẻ đón tới cho cha mẹ. Chỉ có hướng dẫn và an trú niềm tin với cha mẹ vào Tam Bảo, và cũng như do công đức này hồi hướng phước báo này đến cho thân bằng quyến thuộc của ông bà cha mẹ của chúng ta. Xin thân bằng quyến thuộc hãy hưởng một ân tri công đức này, ân tri công đức này, và hãy truyền phước lành và cố tu với Phật pháp, thì đó chính là cái sự cảm nghĩa nó mới cao cả. Chúng ta nhớ như vậy hoàn toàn. Nếu như làm ngoài đó thì nó sẽ là vô nghĩa. Thì cúng kiến bình thường vang vái làm mấy cái bánh mấy cái cơm như là cho nó xong chuyện thì thôi không nói, nhưng mà cái tu việc phải thành tâm tự nhớ. Đó chính là chúng ta đã tạo cho mình được an lạc, tạo cho người thân mình tốt đẹp. Thì vào ngày mai mỗi cái bánh của ai, từng món khinh trọng lớn nhỏ của tất cả chúng ta, đó chính là cái gì? Trước nhất là tạo phúc cho mình, và nhờ cái phúc đó chúng ta mới chuyển cái gửi đến cho những người thân, thành ra là thân bảo của chúng ta. Chúng tôi xin kết thúc lời giải thích ở đây. Nếu có điều chi sẽ hết kính ngưỡng mong tội thì để chúng con chỉ cho kính dân và phước lành các trời thích các đại thiên vương, các vị thiên viên của địa chánh pháp, và mong ngài sau khi mang hiển xin một điều đến xin chúng ta cùng toàn thể thì Phật tử được an lạc. Và xin một hướng đến các vị thiên vương cũng nên xin hướng nguyện công đức này đến thân bà quyến thuộc, ông bà cha mẹ hai bên của chúng tôi và những quý vị được hưởng cái phần công đức này, được tái sanh hay nhà cảnh, được an vui. Với những người còn hiện tiền xin được tăng long phúc thọ và được tiêu trường tai qua nạn khỏi. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Sa thú sa thú và cảm ơn. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô